For the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach and guide us how to end birth and death, leave suffering and attain bliss, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận thịnh, vì thứ pháp hội cấp nhất thiết chúng sanh. Tinh chuyên diệu vào luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư vi khổ đạc lạc, tập chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Namo Saranto Suchedo Ye La Hudi Samyao Samputo Xie. Namo Taktata Toya Darya La Hade Tamil Tambo Da Toa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma. 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I'm able to see and hear, I will receive and maintain it. I vow to fathom the thus come one's true and actual principles. Wu shang sheng she wei miao fa bai che wan che nan zhao yu wo jin jian wen de shou chi yuan jie ru lai zhen shi yi. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Six Patriarch, Venerable YongHua, Venerable Left-Home people, and all good no advisors, Amitofo. 诸佛菩萨、六祖、师父上人、各位出家人、各位善知识，阿弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Lục Tổ, kính thưa Hòa Thượng Tiến Hóa, quý thầy cô và quý vị tri thức A Di Đà Phật. Okay, today is the fourth of November. We are at Blue Mountain Temple in Rosemead, California, to continue discussing the Sixth Patriarch Sutra. We presently on slide number 21. Is it 21 or 23? 23. Okay. So it's talking about the explanation of the term Maha Prajna Paramita. Maha, what does it mean? Maha means great, meaning that it has great and vast, like empty space, has no boundaries. Nói về cái Maha Bát Nhã Ba La Mật thì Maha có nghĩa là nó rộng, nó không có bờ mẹ. Okay. What is it referring to? Okay. It's not talking about empty space out there. Đừng nói về Bát Nhã này. It's referring to your mind, the state of your mind. You know, khi nói chữ Maha là nó nói về, không phải là nói về cái hư không bên ngoài, mà nói về cái tâm trí của quý vị. Your mind is called Maha. Tâm quý vị gọi là Maha. Why is that? Because your mind is vast as empty space. Cái tâm quý vị nó rộng như là cái hư không vậy. Okay? And yet you yourself confine it to you arbitrarily confine it to the things you know. Để cái khổ là quý vị đó từ hạn chế mình lấy tới cái gì mình biết thôi.
Does it sound familiar? Does it sound like you? Có giống như cái vị không? Yes or no? You always said, I only eat Vietnamese. Mình chỉ ăn đồ ăn Việt Nam thôi. I only eat kimchi. Tôi ăn kimchi thôi. Okay? I don't eat Russian evil food. Chúng tôi không ăn cái đồ ăn của nước Nga, tại vì đồ ăn đó là đồ của người ác nhân. Okay? You restrict yourself. It sound familiar? Nghe quen thuộc không? Yes or no? You every day wake up and say, oh, I want to be within my comfort zone. Cái vì sáng thức dậy, mở mắt ra đòi mình sống trong cái phạm vi mà thoải mái của mình. Yes or no? You get up, have a cup of coffee. You know, when you travel, I recently went to New York. I didn't like it. Got up and said, where am I? What happened to my cup of coffee? I mean, I don't drink coffee, but it's something like that. What happened to my tea? Tea set. Như thầy mới đi qua New York vậy. Thức dậy buổi sáng vậy, mình nhớ, ủa cái chỗ nó lạ quá. Cái tách trà mình ở đâu hả? Yes or no? And that's the nature of our existence. Every day we reinforce ourselves. Okay? He said, this is where I want to be, in the familiar surroundings. Shana, you might have a client in the back. She speaks English. Huh? She speaks English? Yeah. Okay. Okay. Who's that? Anyway. Oh, yeah, okay, yeah, okay. Chào chị đó. Xin chào nè. Ok, xin cú đi lại. Xin chào. Cái phở. So, the Patriarch says, when I speak of your Buddha's wisdom, thành Ngài Lục Tổ mới nói, khi mà tôi nói cái gì về cái trí huệ bát nhã này, okay, this is the wisdom that is vast, that is boundless. Oh, can we go into presentation? Well, of course. Sorry about that. I got excited talking about Maha. Mundane things, who cares? You know, it's so familiar to you. So the Patriarch says, I'm talking about Maha Prajna Paramita. This is your Buddha's wisdom. Ngài Huệ Năng Ngài nói tôi đang giảng cái gì về cái pháp bát nhã ba la mật này là cái trí huệ của Đức Phật. Thiệt ra cái đó là trí huệ của quý vị, actually is yours. And the only difference between your wisdom and the Buddha wisdom, cái sự khác biệt giữa cái trí huệ của quý vị và trí huệ Phật là gì? The only difference is you confine yourself to the familiar, and the Buddha has no such boundaries. Và quý vị từ hạn chế mình lại. Trong Đức Phật không có hạn chế. Agree, disagree. Now it's time for you. It's now confession time. Anyone would like to speak up? Ai muốn nói về cái sự hạn chế cái gì không? How do you restrict yourself, please? I talked about eating Vietnamese, eating kimchi. Thầy nói hạn chế, ví dụ hạn chế bằng cách là tôi chỉ ăn đồ Việt Nam, tôi chỉ ăn đồ Đại Hàn. You know? I must have chili for my lunch. I must have chili for my lunch. Mea culpa. Tôi phải ăn ớt cay mới được. Yes, some people are like, I need to have curry for. I know someone who says, if I don't eat rice, I will go crazy. Có người nói tôi không ăn gạo, không ăn cơm là tôi khùng lên được. Yes, anyone else? How do you restrict yourself? Có muốn thú tội không? Thú tội đi. Mình làm cái gì mỗi ngày mà để mình từ hạn chế mình ra sự quen thuộc của mình. What do you do to stay within your familiar surroundings?
And this is what you do to yourself. Cái này nhắc cái này, this is very important concept. Okay? You imprison yourself. Quý vị là cái người mà tự cột chân tròng cổ mình lại. Yes, ma'am. I sleep in a bed. You sleep in a bed. What's wrong with that? Ngủ trên giường. Right? Yes, ma'am. Master, it's two things. One is the habit, the culture, and two is the fear of the unknown. Two is a force of habit and the fear of the unknown. True. Mình quen cái thói quen, cái tập tục thói quen của mình và mình sợ cái mà mình không biết. Okay? Why you so fearful? Tại sao sợ? Tại sao sợ? What makes you so fearful? Nhập lạc, tại sao cô sợ dữ vậy? It's like if you go to a space or the place where you had never been before, then you are afraid of getting lost, or there's danger lurking or something. Oh my God, this woman is clearly depressed. She said, did you hear that? She says, I go to a new place. I'm afraid I'm going to get lost and bad things happen to me. Clearly it's depression. It's not me, Master, it's in general. Everyone is depressed then. Nói là mình tới chỗ xa lạ, mình sợ sệt. Of course, it's commonplace. You fear of the unknown, fear of the unfamiliar. That's so true. Mình sợ cái mình không quen biết, sợ cái mình xa lạ. Yes or no? It's because you have such negative thinking. Là cái óc quý vị suy nghĩ nó bị đó. Okay? You could flip to the other side and say, "Oh, this is so exciting! I'm going to explore a new environment. I can learn to be more flexible and more adaptive and be at ease everywhere I'm at." Instead, you say, "Ooh, I'm afraid we're going to get hurt. I'm afraid someone to steal money from me." Thay vì mình nói là mình thả vàng, mình uyển chuyển, mình tùy duyên, mình ứng đáp, mình sợ bị thương, sợ bị ăn cắp, sợ bị gạt, sợ bị gạt cả tháng trời luôn. Đau đớn dễ sợ, rồi còn sợ bị thầy chửi nữa. Yeah? Yes sir. He says he remembered the first time he climbed off the boat and put his feet on land in America. He was so happy. He has no fear whatsoever. Ông đang nói lúc mà tôi mà ra khỏi cái thuyền mà vượt biên đó, bước lên chất nghỉ mừng hết lớn luôn. Yeah. The idea is not America is not a land. The idea is that you have this tendency to restrict yourself to the familiar. Okay. Cái này là không phải nói đúng là sai, mà chỉ nói là cái thói của quý vị là chuyên môn tự hạn chế vì mình với những cái gì mà mình quen thuộc. Yes or no? Because it's not only a fear, because it reduces thinking. Yes or no? Không phải sợ không mà quý vị bớt suy nghĩ, quen thuộc với bớt suy nghĩ. That's very important for us, okay? That we have fewer things to process. Tại vì quý vị như vậy đó, cái giác quan quý vị nó ít bị cái ngoài vật nó mình quen, thì có ít ngoài vật mình cần suy nghĩ, cần ứng đáp hơn. So there's lots of reasons why you restrict yourself to the familiar.
Okay, and yes, it's fear, it's all those subtle reasons. Có những cái lý do. Each person might be different, but the point here is that we all have this tendency to confine ourselves. Okay, and that's why that's a proof right there that you know Buddha. And chứng minh là quý vị không phải là Phật. And so the Buddha has to say, that your mind is as vast as endless, is boundless. Why do you keep on restricting yourself? Tại cái phần này có ý nghĩa là vậy đấy. Cái tâm quý vị nó vô lượng vô biên. Tại sao cứ hạn chế nó hoài vậy? And the concept here is watch yourself. Okay? See how you restrict yourself every day. Thành ra cái này không phải nói đúng mà sai, chỉ nói cái gì đó. Nhìn cái thói quen của quý vị là chuyên môn tự hạn chế mình. Yes or no? Shame on you. Đúng không? Mắc cỡ không? Không. No one is ashamed. You are shameless. Okay? So that's what cultivation is about. Thành cái tu là chỗ đó đó. You cultivate, you follow the methodology to remove those self-imposed boundaries that you put on yourself. Thành cái tu hành đó là không ngoài mục tiêu là quý vị nhìn cái phương pháp để thấy tại sao những cái gì mà quý vị làm mỗi ngày đó nó khiến tự hạn chế mình lấy. That's what you do to yourself every single day, every single waking moment. So that's cultivation about. Okay? People mistake cultivation as, I don't know, smiling, as fun, as pleasure, as the pursuit of happiness. No, it's not that. It's about unleashing your own real potential. Thành ra tu hành không phải là mỉm cười tìm cầu cái sung sướng, dục lạc, mà thiệt ra là nó giải phóng quý vị. Okay? Liberation. Yes or no? Who wants to be liberated? Ai muốn được giải thoát không? Only 3 people. The married people, I don't believe you. Những cái người mà còn có gia đình nó giơ tay lên thề không có tin. Okay? Be honest. All right. Moving on. See that? Quý vị thấy kinh dễ sợ. You see how wonderful the dharma is. Last week I started talking about Maha already, and today I can go over the same concept and present to you from a different perspective. Lần trước mình nói về cái chữ Maha này rồi. Bây giờ tuần này thầy nói chữ Maha là mình trình bày quý vị với những cái phương diện khác nhau. That's how rich the Buddhist sutras are. Thành cái lời dạy tổ sư nó chiều sâu dễ sợ lắm. Okay? Con biết không? Mình giảng nó một cái nó tưởng nó hiểu thì nó có nhiều khía cạnh khác mình chưa thèm giảng thôi. Thành mình cãi lộn nó làm cái gì? Nó vô ích, nó không hiểu, không cách nào nó hiểu nổi hết. You see, the depth of the Buddha Dharma means that don't argue. There's no point argue because they cannot get it anyway. Okay? They think they understand, actually only understand maybe one angle, one dimension. The Buddha is boundless. Buddha Dharma is boundless. Thành mình không thèm cãi lộn như vậy. Tại nó hiểu, mà nói nó hiểu ngay lập tức. Mà khi mà nó mở miệng nó hỏi là thấy nó kẹt rồi đó. So that's why what happened is that we coming up with a lot of people who are stuck on their practices. Chúng tôi gặp những người mà cứ khăng là nhất định là biết tu. They said, I know what I'm supposed to do. I know exactly where I'm at and so forth. And yet, they don't realize that they're restricting themselves. Người cứ nói, cái người cứ tự nói là tôi biết, tôi chắc chắn rồi. Thì những người đó thấy rõ ràng là họ đang tự hạn chế mình đấy. They're restricting themselves to the familiar. Họ hạn chế với cái mà quen thuộc. Yes or no? See? When you see people like that, what can you do? Những người nói như vậy, say, I know exactly what I'm doing. I'm gonna contemplate my selflessness.
Cái có người nói là tôi biết cái phương pháp tu rồi, thầy tôi dạy. My master told me to always contemplate selflessness. Ông thầy tôi cũng dạy là quý vị phải luôn luôn quán cái vô ngã của mình. How is it gonna work? Làm sao nó có hiệu quả được? Who's contemplating selflessness? Ai là người đang quán cái vô ngã đây? Hả? The self. So aren't you reinforcing the self when you contemplate selflessness? Thầy khi mà quý vị nói tôi đang quán cái vô ngã của tôi thì quý vị đang xác nhận có cái tôi trong đó đúng không? There's a self who's contemplating. Whatever is contemplating is a self. So you spend all day contemplating and what you do? You become more arrogant, more full of yourself. Thành cái pháp nó tai hại như vậy đó. Nó nói là cứ ngồi đó mà quán vô ngã đi. Nó nói có một cái ngã đang quán, vô ngã đang quán bất cứ cái gì đó là suốt ngày cái ngã nó càng ngày nó càng to, nó càng mạnh thêm. See how deviant the technology is? It must not be American. Thấy phương pháp trật không? And people don't even realize it. Những cái người mà gà mờ như quý vị là sợ when you uninitiated people, when you hear about this person contemplates selflessness, nghe nói là người ta quán cái vô ngã, sợ lắm. Oh my God, how do you do that? Nó làm sao mà quán được cái vô ngã hay dữ vậy? I hear somebody, what's the matter with you? Don't you even know how stupid you sound? Nghe mà dốt đặc như vậy mà cứ rất là hãnh diện. Yes? Questions? No question, moving on? 24. How could we get to 24 already? Did we skip anything? No? Okay, 24. Text. It is not square or round, great or small. Neither is it blue, yellow, red, or white. It is not above or below, or long or short. It is without anger, without joy, without right, without wrong, without good, without evil. It has no head or tail. 义无方圆大小，义非青黄赤白，义无上下长短，义无真无喜无是无非无善无恶无有thủ huệ. Cũng chẳng phải vuông tròn lớn nhỏ, cũng chẳng phải xanh vàng đỏ trắng, cũng không trên dưới dài ngắn, cũng không giận không mừng, không phải không quấy, không lành không dữ, không có đầu đuôi. Okay. Number 25. So what the Patriarch saying is that your mind should not be insisting on anything. Ngài Lục Tổ Ngài nói cái tâm quý vị, if you really have wisdom, nếu quý vị thực sự có cái trí huệ đó, you would not be stuck on anything. Quý vị không kẹt cái gì hết. You don't insist on being right or someone is wrong. Quý vị có trí huệ không bao giờ nghĩ là mình đúng hoặc là người ta sai. Any problem with that? Huh? Anyone has a problem with that? Anyone who if you really have wisdom that you don't insist you're right or you don't insist someone is wrong. Cái người có trí huệ không bao giờ đòi là mình đúng mà nghĩ là người ta sai. Yes, ma'am. You have a problem with that? I have a question. So when you do a class, right, and then a student in the class say something obviously not helpful for the class, like the opposite of what we learn here. Yeah. And then that's fine, whatever she believes, but then the rest of the students will have to hear it. Yeah. But then you're Poison. Huh? Poison. Yeah. But you are not able to say you're wrong. Yeah. So how do you diffuse this? How you diffuse it?
It has to be specific. You cannot say something generic. You just say, I talk about this, and then this person says so and so. Then there is something specific to answer. You cannot say, in that case, well, in case number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, and we don't have time to do that. It has to be very specific. Okay? I can remember the comments. If you don't remember, it's no problem. Only if you remember, then there's a problem. I remember, we remember. She remember all this. So, Yeah. So, we for were- example, we told in the class, we said, mindfulness is originated from proper mindfulness. And then this person said, no, you're wrong. It's right mindfulness. It's not proper mindfulness. Because in Buddhism, it's so clear to have something right and wrong. That's what she read in the Buddhism Sutra. which sutra? Oh, she said it. I can't remember the name. Well, academia, they say sutra, note number 249, sutra XX, page so and so, author so and so, edition 2015. Okay, so it has to be specific, but there is no such sutra, by the way. So she's full of it. So that's my answer. Do I just tell her you're full of it? No, I say which sutra. Oh, Do you which remember sutra? which sutra? Do you remember which sutra? Which line? Is it the Japanese version or the bona fide English version? Okay, the certified English version. Okay, so you have to when they quote something, it has to be specific. Okay, and when they use the word right, it shows right there that they don't understand the dharma. That's why they use the word right. Immediately, the word is proper, it's not right. It's no right and wrong. This proper, but it's no right and wrong. It's called the proper dharma. It's no right dharma, it's no wrong dharma. Okay? So, so many things you can say. But then, it's part of your education. You need to face these people, and one day, in 20 years, you wake up and say, she's stupid. Okay? Yeah. So that's the way it is. That's part of your education. Có người nói với thầy là đi hỏi, đi dạy, người ta nói như này nọ, thầy nói muốn trích ra, thì nó trích rõ ràng cuốn kinh nào, bản dịch nào, ai là người dịch cái này, okay. Tác giả là ai, okay. In năm mấy, bản quyền năm mấy, và nói rõ ràng, đứa nó quanh đó co. Tại vì ta nói chẳng hạn như cái chánh là tiếng Anh nó dịch là đúng, thì ra chánh nhưng mà là đúng. Nói là cái Phật pháp là phải đúng với là sai, Phật pháp không có đúng có sai. Đây này, it's right here. I quote you right here. Today, November 4th, 2018, 2 p.m. at Lu Mountain Temple. Slide number 24. Okay, the sixth Patriarch says. Okay, English version, 2018. Copyright, Master YongHua. Okay, you have to cite it and say, if you have wisdom, okay, it is without right, without wrong. Where is there right and wrong? You see, this is a sutra right here. So we quote something right away. Thành quý vị thấy, ngày hôm nay, nói nếu mà chứng minh cho quý vị thấy là cái bản kinh mình nói là rõ ràng, Ngài Lục Tổ nói là không có đúng, không có sai. Có cái chánh và tà thôi. So only proper versus deviant. There's no right and wrong. Alright? What is the difference between right and wrong and proper and deviant? Khác biệt. Thì đúng với sai, với chánh với là tà chỗ nào? What's the difference? Why don't we say it's right? Or we call it proper? Tại sao mình nói là chánh mà không nói là đúng? When you say something is right, sir, what does it mean? What is right? Đúng là gì?
Thưa quý vị. It's not wrong. It's not wrong. Very good. Đúng là không phải sai. Continue. It's correct. It's right. Correct. Factually. Who says? Who says it's right? These are generally accepted meanings. General accepting meanings. Right. Yes? Society says it. Society says it's right. Okay? So it's an opinion, sir. Am I correct? It's an opinion. It's an opinion of society. Okay, it's opinion of society. All right? So it could be wrong. When it's opinion, it could be wrong. Yes or no? Yes. that's Okay. right. So therefore, when you stake your life on something that could be right, it could be wrong, okay, it's no wisdom there. Right. No! It's not right. It's wrong. I can't win with this guy. Thầy cái lý với ông dùng chữ cuối cùng ông bắt chẹt thầy. He got me in English. Yes, ma'am. Master, how about duality? There's always black and white. He's stuck on right. I'm stuck on wrong. So we're getting nowhere. Yes. Yeah, it's duality. But the point here is in what is actually when you say something, when you deem something to be right, actually it's a judgment call. Yes or no? Khi cứ nói đúng là mình có một cái phán xét ở trong đó. A judgment call. Okay, therefore you could be wrong. Okay. When you use judgment, then you're using your sixth consciousness, which is unreliable. Khi mà quý vị phán xét là quý vị dùng cái óc suy nghĩ quý vị là quý vị chết rồi. It's no wisdom if you depend on your thinking mind. Nếu quý vị mà ý lại vào cái óc suy nghĩ quý vị là quý vị chết. So far so good? That's right. So what about proper? So I just explained to you why this right and wrong is no right and wrong. Thầy mới chứng minh quý vị thấy rằng không có đúng, không có sai. Okay? If you deem right or wrong, you have no wisdom. Nói đúng là sai là quý vị không có trí huệ. Yes, ma'am. Master, I'm an American citizen, but I never voted because I don't know what is right, what is wrong. Oh, you are terrible. How could you not vote? This is so wrong. Okay? What about proper and deviant? Còn cái chánh với tà chứ nào? Why in Buddhism we don't say right and wrong? Okay, because right and wrong is relative. Cái Phật giáo mình kinh không có nhà nói về đúng hay sai. Đúng hay sai nó không có tuyệt đối. Okay? The right can be shifted a lot, wrong can be shifted a lot. It's all over. Cái đúng với sai nó loạn sân hầu hết á. Okay? But như mình nói cái chánh với tà, but we talk about proper and deviant. What does it mean? Nghĩa là sao? So someone to say that the Buddhism is right, that person does not understand Buddhism at all. Thành cái người mà nói Phật Pháp là đúng á, là cái người nó hoàn toàn không hiểu Phật Pháp. Okay? That's why these translations say that the right concentration, they don't understand. Meditation, they don't understand Buddhism at all. Thành có phần ta nói dịch ra là cái định chính, cái định đúng chứ không phải định chánh định hay là đúng định, nó hoàn toàn nó khác biệt nhau. Okay, so what about the difference between proper and deviant versus right and wrong? It's proper because it's consistent with the universal law of cause and effect. It's not about being right. It's about in accord with the law of the universe. That's why it's called proper. Cái chánh là nó tương ưng với cái luật nhân quả, thưa quý vị. Is that clear?
that law of cause and effect is universal. You can deny all you want. It's still there. Okay? It doesn't depend on your thinking, your opinion, your approval, disapproval. It's still there. Cái luật nhân quả nó như vậy đó. Nó nằm ở đó. Quý vị đồng ý nó cũng vậy, không đồng ý nó cũng vậy, thích nó cũng vậy, không thích nó cũng vậy. You hate it all you want. It's still cause and effect. You love it all you want. It's still cause and effect. Doesn't matter what you think. It's still there. It's still valid. Is it clear? That's why it's called proper. Thế ngoài mới gọi là chánh. Chánh là tại vì nó tương ứng với cái định luật nhân quả mà không thể di chuyển được, không thể thay đổi được. You cannot change it. You cannot alter it. Okay? So far so good? So deviant is that it's inconsistent with the law of cause and effect. Okay? Còn cái tà là nó đi ngược lại cái luật nhân quả. Nó giảng gì như vậy? There's one thing absolute in this world is the law of cause and effect. Trong cái thế gian vũ trụ này có một cái định luật nó không thể nào thay đổi được là cái luật nhân quả. Cái chạy không được. You cannot escape it. Is that good? So far so good? So what does it mean that the Maha, meaning your wisdom, is not square, round, gray, small, blue, or yellow, or red and white? Thành ra khi quý vị nói về cái trí huệ của quý vị, người có trí huệ thực sự đó, nó không phải là tròn, là vuông, đen, hay là trắng, hay là đỏ, hay là nhỏ, hay là lớn. Okay? It means that if you have wisdom, you don't what? Có nghĩa là khi mà quý vị thực sự có trí huệ, quý vị không gì? Discriminate. That's it. Thank you. Không phân biệt. Is it clear? It's because you discriminate that you restrict yourself, confine yourself. Tại vì quý vị phân biệt thành quý vị tự hạn chế. Xả hết. Buddhism, we embrace all. We're fearless. Okay? Muốn giết cho nó giết. If they want to harm us, go ahead. What are you afraid of? Sợ cái gì? Any questions? Okay? Non-judgmental. Judgmental is still discrimination. Đừng có phán xét, phán đoán người ta là đúng là sai. Quỷ hay là thần. Okay? It's all vẫn là phân biệt hết. Okay? Không có đầu, không có đuôi. It's no head, there's no tail. Okay? Stop discriminating. Okay? See? So this alludes to your discriminating. You're constantly discriminating mind. Đang nói, Ngài Lục Tổ nói cái Maha này á, là cái tâm mà cái người không còn phân biệt nữa. So you have wisdom when you no longer discriminate. Thằng quý vị có trí huệ khi nào quý vị không còn phân biệt nữa. Okay? So what does it say to the person who says, I'm contemplating on my selflessness? Thằng cái người đang nói là tôi đang quán cái vô ngã. Meaning the discriminating between selflessness and selfishness. Selfless and some kind of fish. Đúng không? Mà quý vị nói là cái người mà nói là phân biệt tôi đang quán cái vô ngã đó, tức là quý vị đang được dạy là quán về cái vô ngã với là có ngã. Okay? Number 26. Text. All Buddha lands are ultimately the same as empty space. The wonderful nature of worldly people is fundamentally empty, and there is not a single dharma that can be obtained. The true emptiness of self-nature is also like this. Chư Phổ Cha Du, Jin Tong Xu Gong, Sư Rẩn Miao Xing, Bẩn Khung Wu有Y Phả Cỡ Tớ. Chư sinh chân không y phu rú sư. Các Phật đồ đều như hư không.
Diệu tánh con người thế gian vốn là trống không, chẳng một pháp gì mà đắc được. Từ chánh chân không cũng giống như thế. Actually, a better translation in English should be attained, not obtained. Okay. That's the meaning of attain, not obtain. Why is the difference between attain and obtain? Cái phần này thì sửa là tiếng Anh một tí. Nội hứng ngày hôm nay, I just feel like correcting it, so bear with me. So why do I change what's the difference between obtain and attain? It's very close in meaning. Thực ra hai chữ đắc này, obtain và attain nó gần sát nhau. It's only one slight discrimination. Right. And what about attain? It is an object that needs to attain. It's A. No. It refers to when you get close to your Buddhahood, you can you attain something. You don't obtain anything. When you get there, you understand. Cái này cái sự khác biệt này nó rất là vi tế. Khi quý vị tới trình độ mà tới gần cái quả vị rồi, quý vị mà còn thấy cái đắc là quý vị chết. Because when you get close to where you want to go, opening your wisdom, and you say that I obtain wisdom, you dead. That's why you attain wisdom. You don't obtain wisdom. And attainment is an accomplishment. It's a state. It's not an action. That's a difference. It's an accomplishment. And obtainment means like a thing that you get. Yeah, obtain is that there's still something outside of you. Yes. Okay? Sự khác biệt giữa cái hai cái chữ tiếng Anh thì dùng là cái tụi nó không biết, cái dân mà nó dịch cái này nó không hiểu cái sự khác biệt giữa cái hai chữ đó là tại vì nó ý nghĩa nó khác nhau. Một bên đó là nó còn đạt tới được, còn bên kia nó tự động nó đạt tới cái gì bên ngoài. Còn cái này là mình đắc được ở trong của mình. You attain internally, not something you obtain from outside. Is that clear? Hiểu? Mình đắc là đắc ở trong đó, còn đạt là đạt từ ở ngoài. Còn đạt là đạt tới cái kết quả bên ngoài của mình. That's cái sự vi tế đó quý vị lúc tới tu mà không biết cái đó là quý vị chết ngắt, quý vị không tới được. That's the subtle attainment, the subtle distinction that will stop you from accomplishing it. Okay? Okay. Thành ra bác thì mà cẩn thận đọc mấy chữ nó cẩn thận. Cái đắc là cái chữ đắc nó nguy hiểm vậy sợ. Cái đắc là không phải đắc ở trong, phải đắc ở ngoài. Mà tụi Mỹ nó chưa hiểu thì nó dịch ra là đắc ở ngoài, đạt được. Okay? Nó đắc là mình giống như là mình cái tụi Mỹ dùng danh từ obtain là nó được cái từ ngoài nó chụp đó. Obtain, thấy không? I obtain. What do you obtain, by the way? What do you like to obtain? Sẽ hỏi cái vị thì muốn được gì? Candlelight, okay, fame, adoration, children, love, house, red cars. You don't like red cars. No one's perfect. Okay, so that's why the word of English shows their level of comprehension. They're not there yet. That's why they still don't understand that you cannot be obtained. Actually, it's attained. It's a much better distinction. Okay, trên chữ Anh nó dịch nó kỹ á, thì tu mới được. Nhưng trật một cái là cái vị tới đó, cái vị cà cứng. If you use the word obtain when you get there, you're dead. It's okay. It's the Americans anyway. We are Asians. We don't care. I mean, excuse me, sir. All Buddha lands are ultimately the same as empty space. We are currently on slide number 27. Okay? So here he's saying that, by the way, okay, all the Buddha lands, all the worlds that you know, actually, there's just no different from empty space.
you won't be able to understand that. Cái này nói là cái Phật độ nó không khác gì hư không. So why is he saying? Tại sao nói được? How can you possibly see that? Sao quý vị thấy được? Hả? Just planted seeds. Quý vị chỉ trồng cái chủng tử quý vị thôi. Sometimes we have to tell you things that you don't understand, but eventually in the future, if you don't reject it, you will understand. Cái Phật pháp của nó hay ở đó. Dạy quý vị như cái dạy, cái mà quý vị không thể hiểu được, mà phải dạy như thường. We know that you don't get it, but you still have to tell you. Okay? Because in the future, you will get it. Tại trong tương lai quý vị sẽ được. Bây giờ chưa được, it's okay, we wait for it. Mình sẽ đợi cho quý vị. We wait for you. Okay? Yes, Mom. If you reject it, you don't get it in the future either. Well, you will get it, but it takes a little bit longer. So, for example, someone says, you are evil. There's only Mexican Hinayana. Okay? Okay? No English Hinayana. Okay? I reject all English Hinayana. Okay? But still, in the future, they will get the English Hinayana. Because they brought it up themselves. As long as you compare, you're dead. In the future, you get it. That's why I tell my students, and let them reject all they want. As long as they listen to it for it goes in their ear, that's all we need. Mình phải nói, giảng pháp, nó không tin kệ nó. You don't believe it's okay, but it's there. In the future, you will. Nói bây giờ quý vị cũng hiểu được, không sao hết. Phải nói, we have to tell you. Okay? So all Buddha lands are the same as empty space. Tất cả Phật độ, this world is just like empty space. Okay? Cái thế gian này mình ở đây giống là hư không thôi. Okay? I don't get it, but I hope someday in the future I will get it. So please don't ask me to explain this. Bởi vì thầy cũng chưa hiểu nữa. Chỉ khi tin rằng là trong tương lai sẽ hiểu được. Okay? Can we move on? Don't look at me like that. Don't say, explain to me. I can't. Đừng có nói thầy giảng nghĩa tôi tới đây. Tôi giảng nghĩa không được. I still don't get it. Okay? The wonderful nature of worldly people is fundamentally empty. It's not a single dharma which can be attained. Và okay? Stop. It says your nature. Nói là cái bản tính của quý vị. It's basically empty. Bản tính quý vị là không. Okay? Không có cái gì mà có thể đắc được hết. It's nothing that can be attained. This is advanced Mahayana. Cái này là cái trình độ cao của Đại Thừa. You get it? Cái vị hiểu không? You get it? Hiểu không? Do you get it? Tụng với tụng. Understand it or not? Tụng. You're lying. You don't understand anything. You're not supposed to understand this. Cái vị không thể nào hiểu được cái này. Okay? See, again, another thing I don't understand either. Cũng một cái khác này hiểu không nổi luôn. Okay? I just repeat it. This is what the Patriarch says. Nên ông tổ nói thôi. The true emptiness of the self-nature is also like this. Và cái chân không đó của cái bản tính quý vị nó cũng như vậy thôi. Okay? And this is why the sixth Patriarch is teaching is so wonderful. Cái ngài Lục Tổ ngài dạy hay dễ sợ đó. He tells you he tells you the truth, then you will discover yourself. Cái này là cái lời dạy của ngài Lục Tổ. Cái vị tu quý vị sẽ tự thấy đó. You will see it yourself. It's not meant for you to understand now. Nói bây giờ quý vị không hiểu. Trong tương lai quý vị sẽ thấy được. You will see it yourself. You can reject it all you want. You can say, I only do Espanol Hinayana. But
since you hear and you listen, the true emptiness, the self-nature is how do you say Spanish? It's just like that. Huh? How do you say it? No, in Espanol. ¿Cómo? ¿Cómo se dice? I'm just gonna say it literal, but it's natural. It's just like that. Verdadera naturaleza, naturaleza verdadera. Lo mismo o la misma. Whatever they say, right there. Okay, so 28, tấm 28. Text, good no advisors. Do not listen to my explanation of emptiness and then become attached to emptiness. Avoiding becoming attached to emptiness is foremost. If you sit still with an empty mind, you will become attached to undifferentiated emptiness. This is very important. Cái phần này rất là quan trọng. He took the time to stress this for our sake. Đây cái phần mà Ngài Lục Tổ rất quan trọng, Ngài bỏ thì giờ để nhấn mạnh cái chuyện này. This is one of the pitfalls in our Buddhist practices. Đây là một những cái đại cạm bẫy trong việc tu hành, đường tu hành của chúng ta. This is a real danger area for Buddhist practices. Một cái chỗ rất là nguy hiểm. He says right there, he says, yes, there will be some time in your practice where you will experience the emptiness of the self. Okay? Đại khái là Ngài nói, trong tương lai, did I can we do the Chinese first and Vietnamese and before I elaborate? I get too excited because this is very important to us. Let me read the Chinese and Vietnamese first. Okay. 三知识，莫闻无说空，边际着空，利益莫着空。若空心静坐，chỉ着无记空。Chư thiền tri thức, chớ nghe ta nói không mà liền chấp không. Không chấp không là chủ yếu. Nếu tâm không mà tĩnh tọa, tức là chấp vô ký không. Slide number 29. Okay, he's referring. This is one of the pitfalls in the Buddha's teaching. Đây là cái nguy hiểm trong cái phần là Phật dạy. The Buddha spent the first agama. How long was that? I forgot already. I mean, so long ago. How long did the Buddha spend? How many years he spent teaching agama store? 28 years maybe. Lúc mà Đức Phật dạy pháp đó, Ngài bỏ khoảng chừng gần 30 năm Ngài dạy về cái pháp Aham. And so he taught Buddhism and he helped a lot of people experience the emptiness of their nature, of the self. Ngài dạy cái pháp Aham khiến những người tu hành chứng được cái không của mình, cái bản ngã không, cái ngã không. And what happened is that they become, when you experience the emptiness of the self, it is incredibly blissful. Khi mà quý vị đắc được cái không của bản ngã rồi đó, nó sung sướng không thể tưởng được. It's so wonderful. Okay? It's so much better than sexual pleasure. Nó còn sướng hơn là cái dục lạc nhiều. Far better. Okay? It's true. You know, for us, ordinary people, the sensual pleasures is foremost. Những cái người mà phàm phu như chúng ta thì cái dục lạc là cái quan trọng nhất. Yes or no? Only me. Có mình thầy. The rest of you are way beyond that. And what happened is that the Buddha says he showed his disciples how to
destroy the notion of a self. Đức Phật mới dạy in the Agama teachings, trong cái pháp mà A Hàm đó. Okay, let me repeat. The Agama period teaching is about 28 years or so. Okay, the Buddha spent his first 28 years convincing, educating his students about how to achieve the emptiness of the self. Ngài bỏ ra 22 năm hoặc 28 năm, thầy không nhớ nữa. Somehow, I don't know why today, maybe the food is too good or something. Bữa nay ăn no quá đây. When it's full, my stomach kind of swells and I cannot access certain parts of my brains. Ăn no cái bụng nó căng, thành ra cái khí nó không lên đầu. My chi cannot go up to my brains and therefore I cannot access it. It's true. Okay. So what happened is the Buddha spent 22 years or maybe 28 years his life, first years his life teaching the Agama store. It's called Hinayana teaching. Đức Phật bỏ 22 năm, 28 năm, thầy không nhớ nữa. Dạy cái pháp A Hàm là cái pháp người bên Nguyên Thủy nữa. And because it took that long to convince the worldly people, ordinary people, the confused people, that there's a way to empty the ego. Dạy cách để mà xóa cái bản ngã của mình. It's a very important milestone. Cái việc trong việc Phật pháp mình tu nó rất quan trọng cái đó. You need to first empty yourself, empty the ego, destroy the ego. Quý vị trước hết quý vị phải bỏ cái bản ngã của mình. Why is that? Because the ego, the Buddha says, is the source of all your suffering. Tại sao vậy? Là quý vị, cái bản ngã quý vị là cái nguồn gốc của tất cả cái khổ của quý vị. All your suffering originate from the ego. Tất cả cái khổ quý vị nó xuất gốc từ cái bản ngã. Anyone has any problems? Có ai vấn đề gì không? Especially you Americans, okay, who worship the individuals. Cái văn hóa người Mỹ mình thời đại này là mình tôn sùng cái bản chủ nghĩa cá nhân. Yes, we worship, okay, the individuality. Yes or no? Okay, and that's why we all are so miserable, regardless of who's in the office. Not funny anymore? You guys are getting immune to all my humor. Thành ra cái vị so and the funny thing, as me as a Buddhist teacher, I listen to the reasoning of the American culture. It says we worship, we respect the individuals and honor their pursuit of happiness, and right there is contradiction, right? Okay, thành cái chủ nghĩa, cái xứ Mỹ này là mình tôn trọng cái cá nhân chủ nghĩa, xong rồi mình tôn trọng họ nên đi tìm cầu cái hạnh phúc của họ. If you still have a self that pursues happiness, you will never attain true happiness. Quý vị mà còn một cái ngã mà đi chạy theo cái hạnh phúc đó, thì quý vị sẽ không bao giờ có hạnh phúc chân chính. Never ever. From a Buddhist perspective, Phật giáo mình nó không thể có được. Okay? Bất khả đắc. Any problems? Có vấn đề gì không? This is something that's very hard for the Westerners to accept. Okay. Đây là cái mà cái người Tây phương ta khó chấp nhận chuyện này. Okay. So what did we do? So the monks and nuns are so under so much pressure to teach about happiness because of the competition. Okay? Because if the monks and nuns don't talk about happiness, you would go to the churches. You go to Wei Mountain Temple.
This is why we bought it. That's why we bought a church. Nice touch, huh? Very subtle. Thành ra mấy thầy mấy cô bị áp lực dễ sợ lắm. Nếu mà không dạy về cái hạnh phúc á, ở xứ Mỹ này, you don't teach the Westerners about happiness, they will be turned off. They have no interest. Yes or no? Cooperate a little. Pretend. Pretend, please. You really don't have to shoot me down every single time. No, you're not. There's a self who is so lying through its teeth. Anyway, so what happened is that now the young monks and nuns are under so much pressure. They need to talk to you about happiness. That's why I hear everywhere I go. Yes, you go to any temple, you listen to any monks and nuns speak dharma to you. It's always, we should be happy. You deserve to be happy. You should do this to pursue happiness. It's still a you, and there's a person who pursues happiness. And that's futile. That's not Buddhism. Thành ra mấy thầy mấy cô cứ dạy hoài là cái vị nên đi chạy theo hạnh phúc, đi cầu cái sung sướng, cầu cái thoải mái. Cái đó đi ngược lại cái Phật Pháp. Okay? So the Buddha remember, it's so hard because he has to spend so many years explaining to people like us. Okay? That there's no self, there's no one pursuing happiness. Thành Đức Phật mới bỏ ra biết bao nhiêu năm trời giảng cái vị biết là không có ai đi cầu cái hạnh phúc ấy. There's no one. There's no one there. If you believe that, then he'll teach you how to see, to attain that selflessness. Mà cái vị tin như vậy, Ngài mới dạy cái vị phương pháp để mà thực hiện được cái vô ngã của mình. And when you experience the selflessness, it is extremely blissful, much better than all the sensual pleasures. Mà khi mà quý vị đạt tới được cái vô ngã rồi, thưa quý vị, đó nó sung sướng hết hơn tất cả cái gì hết. Much better than eating a good meal on Sunday at Blue Mountain Temple. Okay? That's impossible. It eclipses all sensual pleasures by far. Khi mà quý vị tới cảnh giới rồi, quý vị không còn thích những cái đồ, không bị những cái coi những cái đồ dục lạc nó là thường, qua thường nữa. Yes sir. Why don't they teach that? Good question. Thank you for the question. Anyone help me out please? Tại sao không dạy cái đó? Just a minute. What? Why don't they teach that? Yes, I want incognito mode. You don't do Google? Yeah? Why don't they teach that? Are they so overwhelmed by the expectations of the people they're teaching that they can't actually teach them? You can't teach them? Yeah, that's what I'm asking you. How can you teach something you don't know? You mean these monks don't know that? They're not very advanced in art. You want me to answer that? You don't have to. Please. Thank you. And that's why, by the way, in Buddhism, you're not allowed to teach until you're ready to teach. So these people who teach prematurely, they ended up teaching about happiness. Oh, right. That's why. Yeah, they're not ready yet. They're not ready yet, unfortunately. Okay. Câu hỏi là tại sao không mấy ông thầy cô không dạy những chuyện này? Theo hỏi nếu mà không biết thì sao dạy được? Cái lý do bên Phật giáo mình cái vị ông thầy sai đi dạy mới dạy. In Buddhism it's very clear. You don't teach unless your master tells you to teach. Someone who has wisdom enough up in the line up there, from up higher, who says,
You should be teaching. That person says, yeah, okay, yes, master. And then that person then looks at his student and says, you should be teaching. You should be teaching. So you see, there is a clear connection between the person who says, you should be teaching, the next person. And somehow, somewhere along the way, okay, that connection, that cycle is broken. And someone decides, I need to make a mortgage payment today. So I better teach something that will appeal to the donors. So now I become self-serving instead of serving the community. So this is why the tradition, that tradition is no longer how shall I say, is no longer enforced. It's no longer enforced. Okay, that's all we can that's all we can do. That's all we can say. I mean, they're well intentioned. Unfortunately, they are teaching the wrong things because of their limitations. We need to recognize their well-meaning. It's just that it's beyond them. Okay, and they don't realize they're doing more harm than good. Thành ra nói là tại vì thường có một người xác nhận cho phép học trò mới đi dạy, chứ không phải cái vị khơi mà đi dạy đâu. Okay. Yes. They teach improper things, not wrong things. Both. Okay. Yeah, both wrong and improper. Okay. All right. Any other questions? So what happened is that so the 28 years of teaching the Buddha started with. It took him this long to train his students to achieve selflessness. Thằng Ngài phải dạy bỏ 28 năm trời mới dạy xong cái pháp là vô ngã. It's that difficult. Okay? And at the end of 28 years, sau 28 năm trời, he realized that, mới thấy rằng, he realized that he finished teaching all there is that needs to be known in order to achieve selflessness. Ngài mới thấy rằng 28 năm dạy đủ hết tất cả những pháp để đắc được cái vô ngã. Okay? He moved on. He says, after you reach selflessness, okay, there is much higher levels of wisdom, of attainments. Okay, so he spent the rest of his life doing that, teaching the high level wisdoms. Okay, thành sau này Ngài mới dạy tiếp là sau cái vô ngã rồi cái có những cái thành tựu khác nó cao hơn nhiều, nó quan trọng hơn nhiều. However, what happened is that for a lot of his disciples, thousands of them, hundreds of thousands of the Buddha's disciples at his time, they achieved selflessness. Để cái khổ là biết bao nhiêu đệ tử của Ngài đó, cái lúc Đức Phật dạy còn tại thế đó, rất nhiều đệ tử Ngài đạt được cái vô ngã. And what they did is what they experienced something like the emptiness of the self. It feels so wonderful that they got attached to it. Vì cái cảnh giới nó hay quá, thành học trò của Đức Phật chấp vào cái đó. It's called, what is that called? It's a technical term for that. Yes. No. Yeah, but there's a Buddhist term for that. And they use, Master Hsing Yun's disciple used that. I didn't quite understand for many years. Yes. Oh, no. Yeah, it's too long. Korean. Yes. I don't understand Korean, but that's too long. Yes. What is it? No. Wu Shen Fa Ren. It's not that. Anyone.
I only have a phone, but that's the only one I have. Yes. What is it called? It's funny. Something so wonderful, and yet they choose a word that's so ugly. It says dharma attachment. Attachment to the dharma. Phà chúa. Phà chúa. Yeah. Phà chữ. Attachment to the dharma. Phà chữ. Pháp chấp. Chấp pháp. That's what it is. Because what does it mean? It really bothered me. Because I think, what is this dharma attachment you're talking about? Okay? Because this the dharma they're attaching to is the fact that they put an end to all suffering. It's so wonderful. That dharma enables them to end all suffering. There's nothing like it. Cái pháp chấp nó hay dễ sợ lắm. Là cái vị khi mà tới đó rồi đó, hoàn toàn không khổ nữa. Không khổ. The wife yells at you, threatens to divorce you. Okay. Vợ đòi ly dị mình, hành hạ mình. No more suffering. Okay? They think they're making you suffer. Try again. Muốn hành hạ giật dây mình. Tiếp tục đi em, cố gắng thêm đi. Alright? So, because of that state of bliss that never could experience before, ever, because it's like when you go from first stage, from eighth samadhi, which are non-Buddhists can attain highest, to first stage arhat, okay, it feels nice. Hai những cái vị tới từ Bát Định mà tới sơ quả La Hán thích lắm. It's so cool. It's so cool. You know, I say, yes, ma'am. So, Master, I thought we were supposed to try to attain that place. Let me tell you. I'm trying to describe to you how wonderful it feels. Okay, so to entice you to go there, right, and see it for yourself. Okay. Okay. And then if I lie to you, yeah, come and shoot Heinz. It's all his fault. It's the money pressure. It's not my fault. I'm speaking Dharma prematurely too. Sorry, It's funny. He finds it funny. So this is why cultivation is fascinating, because the more you improve, the people who don't improve, they think, oh, I'm so cool, I'm so happy already. It's only because they miss out the fact that the next level is even better. That's why I'm trying to tell you. Keep improving, because next level, Joe Smith, is better than how you feel right now. Much better. Can I say at least twice as better than right now? That's how it is. Sự thật là vậy. Cái gì mà tu tiến bộ trên cái trình độ sau là nó sướng hơn là ít nhất là gấp đôi, at least twice better. Yes. Master, if we don't have the self and we don't feel suffering and we just feel bliss, so who is feeling bliss when there's no self? Very nice. Very nice. Very nice.
What's the answer? What's the answer? You have the answer already? Okay? You know the answer already? What's the answer? Câu hỏi là nếu mà mình vô ngã rồi thì ai là cái ngã nào mà thấy cái sung sướng đó mà thầy cái mô tả cái tứ quả? Yes sir. Huh? It's not the self that's feeling the bliss. This is there because the self is not there. See? The man got it. The bliss is there because the self is not there. It's the not the self self feeling the bliss. that prevents you from experiencing it. You approach it from the wrong angle. This is where you worldly people are confused about. Listen carefully. This is where you all go wrong. This is where the non-Buddhists go wrong. Okay? They said, tell me how to experience it. Explain to me how to experience it. Okay? And your teacher said, you should be contemplating selflessness. You should be contemplating all this and that. And that's a wrong approach. That's a worldly approach. That's why those instructions are wrong. The instructions are what you are doing that's wrong, that stops you from experiencing selflessness. Do you understand the distinction? Of course not. Come to my Chan class and in a few years you get it. You see yourself experiencing bliss. Actually, you look at it wrong. The problem is not the self experiencing bliss. It is a self that's preventing you from experiencing bliss. You see the distinction? The question is not, how do I become selfless? Is it clear? It's not the dharma is, if someone keeps on telling me, my teacher tells me to contemplate, there's no self. Okay? It's a wrong dharma. You understand? If you try to experience the no self there's still a person trying to experience no self. That person is always at the center of your attempt. It will never work. Is that clear? Cái pháp mà thầy cứ nghe ta dạy hoài á, okay, nó là quý vị phải ngồi đó mà quán cái vô ngã cho tôi. Là quý vị thấy nó đi lầm là tại vì cái trung tâm của cái pháp quý vị là có một cái người đang quán cái vô ngã là quý vị chết rồi. Cũng có người quán là không bao giờ thấy được cái vô ngã hết. As long as there's a person contemplating selflessness, you'll never be selfless. Yes? Is that clear? That's stupid. Okay? Instead, the Agama teaching the Buddha taught is that he spent 28 years trying to come up with, look at people like you, say, what are you doing that prevents you from seeing the selflessness? So it's subtraction. That's Agama store. Does it make sense to you? Oh, she forces me because I don't explain this until you spend 5 years with me. It's not meant to explain to you. You have to do it, and then you'll be explained what's stopping you from which part of the ego is stopping you. You understand? Quý vị nghe không? Thầy nói cái này quan trọng dễ sợ lắm mà. Cái pháp A Hàm Đức Phật dạy 28 năm này không phải để quý vị đi tìm cái vô ngã, mà dạy cái pháp là
cái gì quý vị đang làm nó sai lầm khiến vị không thấy được cái vô ngã. Không cần tìm. You don't need to seek selflessness. You don't need to contemplate selflessness. You don't need to understand what you're doing that's stopping you from seeing the selflessness. That's an agama store. It's never been explained like this before. It has to be explained like this because you foreigners, you Westerners, who am I calling people foreigners? Can you translate that into English, too? English again? Agama too? Agama. It is a Sanskrit word. It's the name of the teaching period. How do you spell Agama. Erhan. It's Chinese. Huh? Erhan. Yeah. Okay. That's why when we listen to these people say, my teacher teaches me to contemplate selflessness and so forth, and you have to chuckle and say, good luck. Good luck. You'll be like this for how many more kalpas before you wake up? Nên có người cứ nói là thầy tôi dạy cái quán vô ngã là cái việc chết ngắt, như Bác Thiện mà ngồi mà đọc cái vô ngã, tôi là vô ngã, tôi là vô ngã. So Mr. Thiện back there, he's very well read. He read everything there is to read on Buddhism on the internet, and he says, oh, selflessness. I contemplate selflessness. Cái đó là cái người học sách đó bác. Người ta chưa tu, thành ra chưa thấy được cái vô ngã, chưa tới được vô ngã, thành không biết dạy tới vô ngã. That's what happens when people have not got to selflessness and try to teach you about selflessness. They all make the same mistake. I don't say anything because it's fun to listen to them. And now you force me to reveal the dark secrets. Cái vì ác ôn dễ sợ lắm. Tại vì bắt chẹt thầy phải nói cho cái vị biết, tiết lộ bí mật được. Usually I don't talk about these secrets of the world. Okay? Because we'll ruin a lot of, we'll make a lot of people miss their mortgage payments. Is it clear? So what happened is that, so let me finish my point to you. So from 8th Samadhi to first stage Arhat, the bliss you experience so at least twice as intense as 8th Samadhi. Thành quý vị tới từ bát định cho tới sơ quả La Hán là cái hỷ lạc quý vị nó sung sướng ít nhất là gấp đôi. So far so good. And then you go from first stage Arhat to second stage Arhat. Thành quý vị tới từ sơ quả La Hán tới nhị quả La Hán. It's also doubles again. Nó tăng gấp đôi nữa. Then you go from second stage Arhat to third stage Arhat. Quý vị từ nhị quả La Hán tới tam quả La Hán. It doubles again. So far so good. At least it doubles again. And then what happened from third stage Arhat to fourth stage Arhat? Thì khi tới tam quả cho tứ quả. You know what happened? At least 10 times. That's why you say, oh. And that's why they're so shocked. They say, let me hang on to it. I don't want to lose it. It's so incredible experience. Thành ra từ cái tam quả tới từ sơ quả tới từ tám bát định tới sơ quả, nó cái hỷ lạc cái vị tăng gấp đôi. Từ sơ quả tới nhị quả tăng gấp đôi nữa, tới tam quả tăng thêm gấp đôi nữa, từ tam quả tứ quả nó tăng ra gấp 10, gấp 50 lần. Sướng quá đi. Chưa bao giờ thấy sướng như vậy. Thành nó chụp ngay lập tức. Cái bản tính mình là như vậy. Chưa bao giờ thấy mà sướng như vậy. Never felt that way before. And that's the pitfall of Buddhism. Đây là cái kẹt của Pháp A Hàm của Đức Phật. This is the Buddha's weakness. Buddhism's weakness. And that's why the sixth patriarch has to remind us. Thành Đức Lục Tổ phải dạy cái này hỏi. This is the pitfalls in Hinayana, by the way. They don't have this warning, this caution that we Mahayana people have. Thành cái người bên Nguyên Thủy họ không có cái pháp này, họ không được đề cao cảnh giác kim điền.
Ta phải dạy trước. You have to teach him in advance. He said, when you get there, okay, do not be attached to emptiness. We really in our students, học trò chúng tôi là cứ ký vào đầu cho tôi nào nó nhớ là không được chấp vào cái không này. Nó sướng dễ sợ. It's so wonderful. Okay, that's why he keeps saying, what foremost is to attach, to avoid becoming attached to emptiness. Back to slide number 29. Trở về lại cái tấm 29. Ngài dạy rằng cái quan trọng nhất đừng có chấp vào cái không. You notice that? See that? The emphasis right there. Do not sit still with an empty mind. Đừng có ngồi với một cái tâm nó không. Okay? Because you will become attached to undifferentiated emptiness. Như vậy quý vị sẽ chấp vào cái vô ký không. That's what the technical term is. Undifferentiated emptiness. Or phà trữ. Vô ký chấp có nghĩa là pháp chấp. Yes, sir. Should you add the word with to that line? Which line? Do not sit still with an empty mind. The with is missing. And attached to an empty mind. Yeah. Well, yes, but Yeah. Do not sit still on an empty mind. I think it's clear. I was Yeah. stumbling over that. With an empty mind. Yeah, you're right. I forgot the with. Thank you. Okay. I prefer on an empty mind. Well, It's a double joke. Okay. Any questions? Okay. Undifferentiated. It's what is called the Wu Ji. Wu Ji Kung. Cái nào là vô ký. Yeah. Vô ký. It's like dead people. Này là giống như là người chết vậy đó. That's what the Buddha says. If you enter this and you attach to it, you're as good as a dead. It can be no stronger, and anything stronger than this image. You enter this thing here, you enter it, you stuck to it, you might as well be dead. Yeah. So what's the point of entering it? Thành quý vị thấy Phật nói là quý vị nếu mà vào chấp vào cái không này thì không khác như là chết rồi. Thành quý vị tham cái này làm gì? Why would you be greedy for this? However, you need to go through this for you to proceed to the next level. Mà quý vị phải cần qua cái này, quý vị mới lên cái bậc cao hơn được. It's a necessary stop. If it weren't necessary, we would have found ways to bypass it already. Nếu mà không cần thiết, chúng tôi đã có cách để mà gỡ rồi. Okay? Đều gỡ. This is our bottleneck. Nó kẹt ở chỗ này. Yes, sir. Thầy, cái không đó vậy phải là cái không của người A-la-hán không? That's the fourth stage, hả? Okay? Or the Patriarch Buddha. Hoặc là Ngài Bích Chi Phật. They all have stuck on this thing called the phà chữ, the dharma attachment to the dharma, or attachment to the undifferentiated emptiness. Thành người A-la-hán, người Bích Chi Phật còn kẹt vào cái chỗ này, gọi là cái không vô ký, cái pháp chấp. Yes. I have an inkling that once you would get there, it is so exciting you wouldn't try to sit still because you're probably floating. It's not the way you imagine. No? No, it's not like that. When you're sitting, you experience gravity and it's heavy and Yeah. feel your back and everything. It's not like that. No? So no. Can you describe how it is? I can't. You cannot? Or you're not permitted to? No,
It's not describable. Not describable. Yeah. So what happened is that these states, like the states we like this, for example, when I teach chant, it's a good question. These Westerners or something else, they all keep on forcing the issue. Mấy người Tây phương dễ ghét, dễ sợ. It's very annoying. They keep on, they don't let go. You say, I need to understand, tôi phải hiểu. Yeah. What happens is that I can describe to you the eighth samadhi. Okay, giảng cái vị tới nói là những cái vị tới cái bát định. But then you go to the next higher levels, you can't really quite describe it anymore. There's no word to describe it. Okay. Rồi tới cái trình độ cao hơn, mấy cái đỉnh cao hơn, giảng mô tả không có được nữa. And especially when you get to fourth stage, arhatship, it's impossible. You cannot describe it. There's no way to put it in words. This is why chant is not based on words. Okay? Bởi cái thiền á, lúc mà cái vị tới cái tứ quả La Hán rồi, không thể nào mô tả được nữa. You have to experience yourself. There's no way to describe it. Không thể nào mô tả được. So what chant meditation, okay, is not beyond helping you get to that state for you to experience it. Because it cannot be described. Thành cái thiền dạy, phương pháp thiền là dạy quý vị để quý vị biết cái cách tới đó, chứ không thể nào giảng được, không thể nào mô tả được. Questions? Okay, so I keep on running into people who try to ask me, describe it to me, what is it? Or, what is the meaning of this? It's not about meaning. It's about what I need to do to experience it. Thành ra thầy cái dạng như bác Thiện biết là mình cứ đọc sách là cứ đòi người ta cứ giảng hoài thiền là như vậy, thiền này nọ. Thì ra được thiền nó phải như vậy. Thiền thực sự là quý vị cần làm cái gì để thấy được cái cảnh giới đó, chứng nghiệm được cái cảnh giới đó, chứ không thể nào biết được, không thể nào hiểu được. Mà cái người phàm phu cứ đòi hiểu hoài. Especially the people who teach meditation out there, trying to explain to you what it is. It shows they don't know that state yet. They keep on explaining. You should contemplate selflessness. You should know that you have no self. It's only theory. They don't know how to experience it. They don't know how to help you experience it. Thành ra không phải tri kiến nữa, mà cách làm. It's about what you need to do. And that's very important to make that distinction. Buddhism now is reduced to knowledge. You go to college, you go to university, you get a PhD in Buddhism, you become an expert in Buddhism. You become an expert with a PhD, you become an expert in Buddhist terminology. Yes. But you are a blanc bec. What's French for? What a blanc bec means in Chan? Blanc bec. What's blanc bec? You know what it is? It's French. Blanc bec. Okay? An inexperienced idiot who keeps on boasting. Okay? They don't want to talk. They don't know how to do it. That's why they keep on talking. Cái người mà biết á, okay, không có nói, they don't talk. It's the people who don't know, they keep on saying, oh, let me interview you, let's talk about it, let's debate about this, let's explain to me what it is, I can explain it to you. No, it cannot be explained to you, period. It can never be explained to you.
So what are you doing trying to explain things to other people? Thành ra cái Phật Pháp mình càng ngày nó càng hư như vậy. Tới cái đòi hiểu. Okay? It's a sad state of Buddhism nowadays. That's why it's called Dharma ending age, because the Dharma is ending. People are pursuing the Dharma wrong, the wrong way. And that's why for us, we need to spend a lot of time explaining the Dharma to you to help clarify where things went wrong. What you're doing that's wrong. Thành chúng tôi phải bỏ thì giờ nói Pháp cho quý vị nghe để quý vị biết được cái chỗ quý vị sai ở chỗ nào. Okay? And I keep on meeting people who always ask me, so you understand the chant. Okay? Thầy gặp nhiều người. It just happened in New York recently. He said, so you understand the Hoa Thổ, the Cung An. Như thầy qua nữa có ông sư, ông hỏi thầy, vậy cho ông biết công án. I said, yeah, I understand Cung An. He said, can you explain me what it means when your patriarch did this? Ông nói là vậy cho ông giảng cho tôi nghe là cái công án của cái ngài linh hữu thiền sư, ông tổ của ông đó, cái công án này. Okay. Là sao? I said, if you have to ask me, then I cannot explain to you. Thầy trả lời ngay lập tức đó, nếu mà ông còn đòi hỏi tôi là tôi không thể nào trả lời cho ông được. Because he's seeking knowledge. And then before I left, I gave him another tip because he's very upset with me the rest of the time. He's so pissed off. He says, "This guy's BSing me." You know, he goes around bragging or whatever. I said, "Why don't you brag to you? You are third stage, third dhyana, and I need to brag to you." In our temple, third dhyana is like we look at them like what is it? Alo. Thank you. Rồi khi mà thầy ông trả lời, ông giận với sợ, ông nói tức cười nói ta cứ nghĩ là mình phải đi lòe người ta, mới có tam thiền đi lòe mấy đứa tam thiền là đồ dễ rách. Cái chùa mình tam thiền chỉ là củ khoai. Okay, so I said I was trying to explain to you but he didn't listen anymore. He's seething inside, and it's burning out of control. Yeah. So I said, in the future, you meet someone, and he wants to talk about the Gung An. Okay. Thầy mới dạy ông bỏ nhỏ một câu. Okay. Trong tương lai, ông gặp cái người muốn hỏi về công án, because these people are crazy about this Hoa Thổ and Gung An thing. Mấy người nào họ mê cái công án với tham tà đầu đó. Thầy hỏi, should not try to understand the Gung An. Đừng có hiểu công án. Đừng có đòi hiểu công án. Don't try to understand the Gung An. Okay? This is what the Japanese is doing wrong, the Koreans are doing wrong, the Vietnamese is doing wrong, the Chinese is doing wrong nowadays. Cái thời buổi này, người Nhật làm trật, người Hàn làm trật, người Tàu làm trật, người Việt làm trật. Học công án, they all try to understand. Ai cũng hiểu hết. Okay? They all try to understand what does the Gung An mean. Cái công án nghĩa là sao? I explained to him. I said, don't try to understand the Gung An. Okay? Don't try to have someone explain to you what the Gung An means. Okay? That's what all these monks are. They all ask me that. Tất cả mấy sư đều hỏi vậy. You understand that? Explain me this Gung An. Ông hiểu tại sao ông giảng tôi cái công án này? You should be asking. Phải trả lời, phải hỏi là. What should I do? That's right. What's stopping me from understanding? It's not what do I need to do to understand. What's stopping me from getting it? And if you ask that,
The reason your teachers don't teach you that, if you ask that, your teacher would not be able to tell you. Make sense? So no one talks about it. Thành quý vị thấy không? Thành ai cũng dạy cái gì là nói về. So the people come debating, this Gung means that. Cái này không án nghĩa là vậy. And then it also means that. And it's endless. You can talk about the meaning until you blue in the face. You never run out of things to talk about. Okay? Cái vị nói về cái ý nghĩa công án, cái vị nói thao bất tận, nó không bao giờ hết rồi đó. It's endless. But if all you need is one saying, this is why you cannot understand it. Chỉ cần trả lời, cái này tại ông không hiểu được là tại vì ông làm cái này trật chỗ này. You're doing it wrong right here. But that is the paying side of the sixth Patriarch Sutra lecture. Any questions? Ai thắc mắc gì không? The reason I bring it up, I'm very grateful for you to ask, to force the issue. Sir, troublemaker. Okay? It's because it has to be said, because now people are going berserk, trying to rationalize, trying to justify those gongan, those huatou things. Okay? And our Buddhist disciples are all getting confused. They're getting more stuck in their practice. They believe in these things because if they keep on digging like that, they would never get it. Until the end of time, they still don't get it. So watch out for people, teachers, who try to explain to you what a gung-an means. Nói cốc lốc cho quý vị nghe, cẩn thận. Ông thầy mà đòi giảng cái vị công án, cái vị chết ngắt. It's nothing to explain. It's nothing to understand. But it's about what you're doing that keeps you from understanding, prevents you from understanding. Does it make sense to you? Nó không phải là hiểu, mà phải biết là cái gì đang làm cái gì mà khiến cái việc không hiểu được. It's one versus endless. Is that clear? You need to know that one thing that prevents you from understanding. If you try to understand, you never run out of things for you to justify. Never, ever. And that's job security for us monks, by the way. I assure you, we can start our chant classes every Saturday, and I go through this gung-an. I can spend the rest of my career explaining to you gung-an, and I make so much money because you'll be so impressed. Every week I come up with a new explanation for you. Công án nó dễ sợ lắm, nó sâu xa dễ sợ, nó cứ bỏ bao nhiêu thì giờ giảng không được hết đó. But then you'll be wasting your life. And then you may become devoted to me, but you know, next lifetime, you look at me again, you want to shoot me. You ruined my life, you say. Oh well, it's not my problem. Okay, so he also talked, going back to slide number 29, slide 28. Okay, so basically, I need to finish this point here today. It's very important. Okay, that the great teachers always emphasize this part. And this is what I picked up from this sutra. This is one part. There's a very important part about being a teacher. If you really understand and care for your students, you need to teach what he's doing right now. Thành những cái người thầy mà có cái lương tâm đó, phải để ý cái chuyện này. You have to teach your students
do not ever become attached to undifferentiated emptiness. Phải dạy học trò mình không được chấp vào cái vô ký không này. Không được. It's critical not to attach to it because you will go through it in order on your way to Buddhahood. Những người nào mà đi tới cái Phật quả đều phải qua cái giai đoạn này hết. And it's imperative not to attach to that bliss that you will experience. Và quý vị phải nhớ không được chấp vào cái hỷ lạc này. Okay? Because why is it so dangerous? Because you may be very attached to kimchi today. Chẳng hạn như ta quan trọng chỗ nào? Tại vì ngày hôm nay quý vị mê ăn kimchi. Anyone? Just me. 2 people. You're not even Korean. I don't believe you. I'm half Korean. Okay? And you know, as long as you have you're attached with worldly pleasures, one day you will detach from it. No two ways about it. That's for sure. Quý vị chấp vào bất cứ cái hỷ lạc nào trong cái thế gian này, quý vị sẽ chán nó. That's guaranteed. Except for this. This is one thing you attach to it, okay? You cannot escape it. This is why it's so dangerous. This is why the teachers realize that. Quý vị biết không, những cái bất cứ sung sướng gì quý vị kiếm cuộc đời này, ăn uống ngủ nghỉ này nọ đó, quý vị cuối cùng quý vị sẽ nhàm chán hết. Yes, you pursue money, quý vị kiếm tiền. Yes, you get older and say, oh, what's the big deal? I'm so rich now. So what does Bill Gates do? He gives away his money. Yes, I say me. You I see, I keep on jumping. Me. Give it to me. And Jim too. Jim raised his hands. Yes, sir. How do you become? That's what I'm doing to you right now. Just listen to my speech. Don't attach to it. That's all it takes. You want me to explain it to you? Let me explain it to you. Don't attach to it. Americans. Only Americans ask questions like this. Yes, ma'am. Once we get there, will we know that we have insurance? You know. Because it's nothing you ever experienced before. That's all you know right away. Yeah. I like this. And that's it. You're done. But then when it happens to you personally, one side, there's a Satan who says, yeah, I like it. The other side, Master YongHua appears and says, no, don't be attached. So this is very dangerous. Yeah, this is very dangerous. That's why the Patriarch has to admonish us and say, don't be attached. It's foremost. The most important thing in your practice is not to become attached to this. Because you all will get there, by the way. All of you will get there. Even her will get there. Tại sao vậy? Nó quan trọng. Tất cả quý vị sẽ qua cái cảnh giới này. All of you, including Joe Smith. It's true. Okay. If you I guarantee it, because you cannot help it. It's a matter of time. The Patriarch would never waste time, including you, sir, non-Buddhist. You will get there as well. Guarantee.
It takes you a little bit longer. That's all. But you will get there. Cô Lan cũng tới nữa. Mặc dù nó hơi chậm tí. Okay? We all will get there at various speeds, at some point in time. You all will get there. Tất cả quý vị sẽ qua cái đó hết. Tất cả chúng ta sẽ qua cái đó hết. Thành ra, this is why, if you realize that's why this patriarch here, Huay Neng, sixth patriarch, realizes as, I know you all. He didn't say it, but he left something for me to do. Okay? And he said, this is so critical that for you, when you get there, not to be attached to it. That's all it takes. Okay? Ngài Lục Tổ, Ngài biết như vậy. Ai cũng sẽ qua cái cảnh giới này hết. Chắc chắn quý vị sẽ qua. Thành Ngài phải dặn là không được chấp vào nó. All right? Moving on. We have a few more minutes. And then Master YongHua went a little bit further. He talked about true emptiness and so forth. Ngài Tiến Hóa, thầy của thầy, my teacher, he elaborated a little bit more on this. Ngài giảng thêm về cái chân không với là wonderful existence and true emptiness. Ngài giảng về cái diệu hữu chân không. I feel that's not what this section is not about. It's not about wonderful existence and true emptiness. It's about the sixth patriarch admonishing us, don't be attached. Okay? Thầy không đồng ý với Ngài Tiến Hóa, do đó Ngài dạy cái phần. His teaching is very, very wonderful. It's very important teaching, but it's not related to the section here. The emphasis is for you, all of you, not to attach with this emptiness. That's the most important part right here that Viên Bộ Huy Nặng emphasized. Thành cái phần Ngài Tiến Hóa giảng về diệu hữu chân không rất là đúng, nhưng điều nó không có lý. Là cái phần này Ngài Huệ Năng Ngài nhấn mạnh cái vị không được chấp vào cái đó. I spent half an hour harping on this because all of you now stuck in your mind, including the American back there, who's wondering, how do I not attach to it? You cannot be attached to it. That's all you need to know. It's that simple. If you knew it's harmful to you, you will not be attached to it. It's that simple. Quý vị biết, bây giờ quý vị biết, ngày hôm nay quý vị học là cái không này nó rất có hại cho quý vị. Thành quý vị sẽ chấp được. Once you realize it's harmful to you, you will not be attached to it naturally. Phải không cái bà cụ kia? You Chinese people? Got that? It's that simple. You attach to it because you think it's cool. I'm telling you, the patriarch's telling you, don't be attached because it's not that cool. It's just much better things beyond this. Phải không chấp. If you attach to it, you will not be able to experience the more wonderful things beyond that. Okay? Chấp vào là quý vị không thể hưởng được cái sung sướng mà quý vị sau khi vị qua những cái cảnh giới cao hơn. Alright? That's all I got. If I don't want to go, it's 227 now. But I start slide 31, will be late again like last week. Thầy muốn ngừng lại đây, tại nói tiếp thì sẽ quá giờ. Any final questions? We have 3-4 minutes, còn 3-4 phút nữa. Any final questions? Ai thắc mắc gì không? Okay, if not, then we can end it and then do the rebirth transference to help these people go to the Pure Land. Không ai thắc mắc thì chúng ta ngừng lại đây. Mình làm cái hồi hướng vãng sanh để giúp những cái người ta đi qua thế phương cực lạc. Thank you all for coming.